Hello, xin chào các bạn, mình là Nhân đây. Hôm nay mình mới nhận được một cái main của kỹ thuật gửi là main Gigabyte H81M S2BB. Đây là phiên bản 3.0. Rồi, bây giờ mình bắt đầu sửa chữa và hướng dẫn với các bạn đo và kiểm tra cái mainboard này. Cái main này mình cũng chưa thử gì hết, mình cũng chưa biết bị gì. Bây giờ mình bắt đầu gắn nguồn vô để mình kiểm tra. Rồi, bắt đầu mình kích nguồn. Rồi mình đo nguồn, kiểm tra nguồn RAM. Kích cấp. Đây, 1V45 là 1V50 các bạn. Cái đồng hồ mình nó bị sai số. Kiểm tra nguồn 1V05 cho chipset. Ok, có 1V05. Rồi, kiểm tra đây, nguồn VCC đây. Đây, 1V50 có. Tra nguồn GFX có 1V6. Kiểm tra nguồn CPU. Ok, 1V6. Rồi, vậy là main này đủ điều kiện. Main đề nguồn đầy đủ. Giờ tiến hành mình kiểm tra coi cái mainboard này bị gì. Mình gắn CPU vô. Main này nó hơi bị mục à. Rồi, gắn CPU của H81 vô. Báo RAM. Thì có thể là cái main này chạy một chút nó sẽ tắt. Tiến hành mình gắn chắc VGA vô thử. Rồi, tiến hành kích nguồn. Rồi, máy này không nhận RAM. Không nhận RAM. Giờ cái main này nó đã bị lỗi BIOS. Bây giờ mình tiến hành chép BIOS đó. Đây là con M, con mainboard. Và đây là con backup. Giờ mình sẽ bóc hai con ra luôn. Mình chép con mainboard trước. Rồi, mình sẽ dùng cái máy chép gom. Mình chép BIOS nó lại. Các bạn đợi mình một tí. Rồi, sau khi mình đã tiến hành chép BIOS xong, mình vệ sinh cái mainboard. Ok. Rồi, tiến hành mình khòn BIOS vào. Ok. Rồi, con backup này để mình thử cái main chạy ok đi mình hết. Còn con backup này vô sau. Mình đợi cho nó nguội một tí. Tiến hành mình gắn RAM vô thử. Ok, main đã lên hình. Giờ mình bắt đầu tiến hành
Khò con bi mình khò rồi, bắt đầu mình thay con bi bắt cấp này vào luôn. Rồi vậy là mình bắt đầu mình khò cái con Beot bắt cấp này vào luôn. Ok, mình tiến hành vệ sinh. Rồi mình gắn vào tái nhiệt. Ok, kích nguồn. Ok, máy đã lên hình. Ok hết các bạn. Rồi bắt đầu mình sẽ tắt nguồn máy đi và mình gắn SSD vào để mình test. Đây cặp BIOS đây mình mới thay đây, mình mới chép lại BIOS đây, mình gắn SSD vào Windows mình test lan sao cho khách. Ok, cảm ơn các bạn. Ok, cảm ơn các bạn đã xem. Nếu các bạn thấy có hữu ích nhớ like cho mình nhé và đăng ký kênh ủng hộ mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Chúc các bạn thành công. Bye bye. Bye bye các bạn.